xin trân trọng gửi đến toàn thể các đồng đội, các anh em hành trình về thăm lại chiến trường Ca của đoàn cựu chiến binh Trung đoàn 250, Sư đoàn 309. Quốc Nam xin trân trọng mời các đồng đội, các anh em cùng đón nghe. Chúng tôi là những người lính tình nguyện Việt Nam, những người mà ông Thủ tướng Hun Sen gọi là đội quân nhà Phật. Ai cũng ao ước được một lần về thăm lại chiến trường xưa, thăm lại thời tuổi trẻ của mình, của đồng đội. Sau đó là thắp nén hương cho các anh đã ngã xuống nơi đất nước Chùa Tháp. Chiến tranh biên giới Tây Nam đã đi vào quá khứ, nhưng trong chúng tôi không thể nào quên nơi rừng thiêng nước độc, nơi sự sống và cái chết cận kề trong gang tấc. Giờ sáng ngày 5 tháng 6 năm 2023, chúng tôi, những thành viên của đội quân nhà Phật năm nào, cũng đã hoàn tất các thủ tục và sẵn sàng để đi qua biên giới Việt Nam Campuchia để về thăm đồng đội.
Sau khi làm các thủ tục thông quan, chúng tôi vi vu trên con đường xuyên Á để đến với Phnom Penh thông qua Ba Vẹt. Vào những năm 1980-1986, nơi đây chỉ có lèo tèo vài ba nhà lợp mái tôn nghèo nàn xơ xác. Nhưng giờ đây, khu vực này đã hoàn toàn lột xác. Ba Vẹt trở thành đặc khu kinh tế của Campuchia. Các nhà máy dệt may, nhà máy xe đạp đã được mọc lên, và đặc biệt còn có khu vui chơi giải trí casino và đá gà dành không chỉ cho người Campuchia mà chủ yếu là cho người Việt Nam. Cũng là chia sẻ cùng với các đồng hương, các quân nhân trong đoàn của chúng ta đi thì được cái sự thống nhất, cũng ưu tiên, đồng thời cũng chiếu ngộ cho nói chung bữa nay là 200 và đồng thời giờ 200, nhưng mà không phải lần hai được một chuyến đi về được thắp hương của sư phụ của 200 ở tại Bà Rịa trên núi. Nhưng mà nhân dịp để đi ngày hôm nay thì có các đồng hương, đồng thời có các quân nhân lên cùng thắp hương của sư phụ của 200 để 200 xin báo cáo lại với các đồng hương cái chuyến đi thắp hương của lên của sư phụ, thì mong các đồng hương cũng thông cảm cho 200. Đây là 200 đây cái chia sẻ giữa tình đồng hương, giữa đồng chí và đồng đội, và đến sư phụ của 200 thì mắc cái chi phí cúng điện thì cái phần đó vợ chồng của 200 lo hết. Nhưng mà giữa cái tình nghĩa đồng chí đồng đội, anh em có những sự có đóng góp chia sẻ với 200 thì 200 cũng xin thôi các đồng hương có tấm lòng đến thắp hương của sư phụ của 200 cũng cảm ơn. Mong các đồng hương cũng đừng mua gì mang thềm với sư phụ ha. Thì giờ là 200 cũng xin cảm ơn trước cái phần ở sư phụ. Mà trong đoàn của chúng ta đi, đây là những người còn sống và đi thắp hương cho những người đã ra đi cùng sống chung với anh em trong người của chúng ta. Mà trong đoàn đi thì 200 cũng có đôi lời thì có với người mẹ thì vui là chia sẻ nhất là anh em mình phải giữ gìn cái sức khỏe. Còn cái chuyện rượu uống chè thì giữa đồng chí đồng đội thì tôi mong các đồng hương rượu uống chè nhưng mình vui vẻ phải giữ gìn sức khỏe. Trong khi có người mẹ mình đi theo đoàn, chúng ta đừng có để người mẹ mình buồn. 200 cũng có lời chia sẻ cùng với các hương, đừng để cho mẹ mình buồn. Rượu thì không ai ép, nhưng mà ép bắt có từ đừng để tôi để mẹ mình buồn. Đó thì 200 có đôi lời. Còn đi là các nghĩa trang ở giữa tấm lòng của các đồng hương vì đồng chí đồng đội thì đóng góp các nghĩa trang các từ rất là tuyệt ha. Thì các đồng hương để chia sẻ. Còn quà cúng bánh tét gì đây của ít đồng nhiều. Đây 200 mong các đồng hương là hộp cuối các đồng ba, nhưng mà tục cười rút hết nha. Đó thì 200 cũng chia sẻ với các đồng hương có gì mình là chia sẻ với nhau. Nhưng mà quan trọng ở đây đoàn chúng ta đi hôm nay được cái sự nóng nước và sắp xếp, trong khi có cái quay phim đồng tâm đoàn mình đi cái đoàn hôm nay là cũng được cái niềm vui và một cái danh dự. Cũng mong các đồng hương đóng góp làm sao xây dựng cho nó suôn sẻ cái đoàn con đẹp đây. Tại vì Trần Quốc Nam có anh một đoàn về chụp ảnh, có gì anh em mình góp ý đóng góp với nhau. Trên xe, chúng tôi ai cũng bồi hồi nhớ lại từng kỷ niệm của thời trai trẻ, ngậm ngùi nhớ về những người đồng đội không may đã mãi mãi nằm lại nơi vùng đất này. Vong linh của các anh có nhìn thấy chúng tôi không? Chúng tôi đang đi về với các anh đây. Các anh có nhắn nhủ gì với cha mẹ, với người thân không? Các anh hãy cùng chúng tôi hát bài Gặp gỡ đồng đội nhé. Mọi người trên xe kể lại những câu chuyện vui buồn thời ấy cho nhau nghe. Tâm trạng của chúng tôi đang dâng lên một niềm xúc động không thể tả được. Lúc này, xe vừa vượt sông Mekong. Cầu Niết Luân ngày xưa chúng tôi qua vẫn còn là phà, nhưng giờ đây đã được Nhật Bản đầu tư xây dựng và khánh thành vào tháng 4 năm 2015. Nhìn cây cầu hoành tráng, xe cộ dập dìu ngược xuôi, lòng chúng tôi không khỏi bâng khuâng nhớ lại những tháng ngày cơ cực ở Campuchia.
làm sao quên được hình ảnh của những người Việt Nam gắn bó hai bên phà. Cùng với người dân bản địa, họ đã chia ngọt sẻ bùi, thấm đượm tình người qua những năm gian khó ấy. Xe chạy men theo bờ sông Mekong vào thủ đô Phnom Penh khi nắng đã ngả về chiều. Thật bất ngờ với một Phnom Penh sầm uất lạ lẫm so với 43 năm về trước. Khi đó, cả Phnom Penh vắng lặng, hoang tàn, phố không người, chỉ thấy những hố sâu và nước ngừng trôi, sông Mekong đỏ máu, quạ đầy trời, thảm khóc tiếng kêu. Còn loại dài nữa. Đây không có cái một, nó còn loại hai người ngồi hai bên nữa đó, ở chiếc đến trước kìa. Chúng tôi đến viếng tượng đài hữu nghị Việt Nam Campuchia. Tượng đài cao sừng sững hiên ngang giữa quảng trường lát đá rộng rãi. Hình ảnh người lính Campuchia và anh bộ đội Việt Nam đang cầm súng. Chúng tôi đứng lặng yên, bùi ngùi tưởng nhớ những đồng chí đồng đội của mình đã anh dũng ngã xuống vì tình hữu nghị quốc tế thiêng liêng và cao cả. Tạm biệt tượng đài hữu nghị, chúng tôi đến thăm cung điện hoàng gia Campuchia. Nơi đây là một tổ hợp các tòa nhà được xây dựng từ hơn một thế kỷ trước để phục vụ việc ăn ở sinh hoạt của quốc vương. Ngoài ra, hoàng cung này còn là nơi diễn ra các cuộc thiết triều, các nghi lễ hoàng gia quan trọng hay các nghi thức trọng thể để tiếp đón các phái đoàn ngoại giao, và là nơi tổ chức các sự kiện lớn và quan trọng của đất nước Campuchia. Rời hoàng cung, đoàn di chuyển đến bảo tàng
diệt chủng Tuol Sleng, nhà tù S2, là một bảo tàng tội ác diệt chủng của Khmer Đỏ trong thời gian họ cầm quyền từ 1975 đến 1979. Đây đã là trường phổ thông trung học trước khi trở thành trại tập trung của chế độ diệt chủng Khmer Đỏ. Năm 1975, trường được chuyển thành nhà tù với tên gọi Nhà tù an ninh S21. Bảo tàng nằm khuất trong khu phố nhỏ Tuol Svay Prey ở phía nam Phnom Penh và khá lạc lõng với cảnh quan xung quanh bởi nó quá cũ kỹ sập xệ với những hàng rào thép gai bao quanh. Chúng tôi tham quan và gặp ông Chung May, một trong những tù nhân S21 còn sống sót trong số hàng vạn người bị bắt vào đây đến khi quân tình nguyện Việt Nam vào giải phóng. Sau đây là vào ngày 17 tháng 4 năm 1975. Lúc này là quân đội Pol Pot đã đánh bại đều quân Phnom và giải phóng khỏi cái thời kỳ của Mỹ Lòng. Dạ, tại người dân Mỹ sắp đến thua một bà con của bác phải chạy, cho nên là người dân bắt đầu cứu đội chạy ở đây khá hạn. Trước năm 1900 Campuchia đã có khả năng gọi là xây dựng lại một cái hao tổn người này từ ngang. Tại vì là cái ngày 17 tháng 4 để là tới di cư đến ngày 30 tháng 4 là khoảng 13 ngày, thì đó là nó chia hướng ra di cư người dân. Qua trên những cái đoạn di cư này nó đã giết người, nó đã tìm tòi những người thuộc chế độ cũ, những người gọi là có tri thức, những cái người mà được xưa ra giao tiếng như mình, cái này những người đã đồng hồ có những cái biết ngoại quốc cũng cái này luôn kia cũng là những binh lính trẻ tụ tài năng của Campuchia. Những cái thời kỳ đó là nó không có ví dụ những cái người già, nó đem những đứa trẻ đi để mà thảy lại những đứa trẻ này, sau đó đây là tầm 12 đến 16 tuổi thôi là trở thành những người là những người có những thằng nó đã cầm súng giết cha mẹ. Đây là những tù binh boss á. Bị bắt rồi. Có số bên này nữa. Bên này nữa. sòng bạc lớn nhất tại Campuchia. Quan sát từ phía ngoài,
Casino Naga World có kiến trúc tương tự như Diamond Plaza Sài Gòn, Việt Nam, nhưng đồ sộ và bề thế hơn rất nhiều. Tòa nhà này được xây dựng làm khách sạn 5 sao với 13 tầng và chia thành 4 khu vực với đủ các dịch vụ như sòng bài, tổ hợp, các nhà hàng và khách sạn cao cấp. Khung cảnh trước cổng sòng bài cực kỳ lộng lẫy và hoành tráng với một đài phun nước cao được chiếu những ánh đèn lung linh càng tăng thêm vẻ đẹp của casino. Khu vực dừng xe dành cho khách, lúc nào người và xe cũng nêm chặt. Tham quan xong trên đường về, trời đã đổ mưa nên Đoàn chỉ ngồi trên xe chạy một vòng nhìn đài độc lập. Tượng đài là công trình kiến trúc lớn để đánh dấu ngày Tết độc lập, ngày mà nhân dân Campuchia thoát khỏi ách thống trị của đế quốc thực dân, trở thành một nước hoàn toàn độc lập. Tượng đài độc lập nằm ở trung tâm thành phố, vừa là đài tưởng niệm các chiến sĩ đã ngã xuống vì độc lập tự do của đất nước, vừa là nơi nhắc nhở đến những ký ức về những cuộc chiến tranh đã xảy ra. Đài tưởng niệm là một kiến trúc độc đáo, truyền tải nhiều thông điệp về các cuộc chiến tranh chống ngoại xâm, từ đó càng làm cho công trình này có thêm nhiều ý nghĩa sâu sắc.